Nếu bạn muốn thử thách bản thân bằng một chuyến du lịch mạo hiểm thì nên một lần thử chinh phục cổng trời Thiên Môn Sơn Giọng độc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Phải công nhận một điều rằng nếu đã đi du lịch Trung Quốc mà không hành hương đến ít nhất một ngọn núi thì xem như phí cả hành trình. Kể sơ sơ thì ở đây có trên dưới 5 ngọn núi nổi tiếng bậc nhất thế giới. Một trong những đỉnh núi nổi tiếng nhất xứ Trung, phải nói đến Thiên Môn Sơn, nơi mà những ai ưa mạo hiểm sẽ phát cuồng bởi cung đường dẫn tới điểm đích được gọi là cổng trời. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Có vị trí nằm ở vườn quốc gia Thiên Môn, Tương Gia Giới thuộc tỉnh Hồ Nam, Trung Quốc. Thiên Môn Sơn được xây dựng năm 1998 nhưng mãi đến năm 2006 mới hoàn thành. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Với chiều dài 11 km cùng 99 khúc cua hiểm trở, Thiên Môn Sơn được mệnh danh là một trong những cung đường nguy hiểm và khó chinh phục nhất. Bắc Arkeya Asset Tretoven. Nếu bạn muốn thử thách bản thân bằng một chuyến du lịch mạo hiểm thì nên một lần thử chinh phục cổng trời Thiên Môn Sơn. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn có thể tự mình lái xe máy qua những cung đường đèo treo leo, sau đó leo thêm 999 bậc thang để lên đến cổng trời. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuy nhiên, nếu không tự tin vào khả năng cầm lái của mình, bạn có thể di chuyển bằng cáp treo với 98 cabin có tổng chiều dài lên tới 455m. Paleya Manchisia Amikosi. Được biết, cổng trời được hình thành sau khi một trận đại hồng thủy làm sụp đổ đá vôi trên núi tạo thành hình mái vòm. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Cũng từ đó, nơi này được gọi là Thiên Môn. Nhìn trên cao, con đường chính dẫn đến Thiên Môn Sơn trông như hình con rồng uốn lượn, ôm lấy ngọn núi. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Càng lên gần cổng trời, nhiệt độ càng giảm, trung bình thấp hơn khoảng 10 độ C so với thành phố Tương Gia Giới. Đặc biệt, nơi đây quanh năm đều có mây phủ, khiến du khách cứ ngỡ như đang lạc vào cõi tiên. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Xung quanh cổng trời, bạn sẽ nhìn thấy những lá bùa màu đỏ được người vãn cảnh lưu lại với mong muốn cầu bình an, may mắn cho người thân. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Anh Ngô Yune với những ai là fan cứng của những trang truyện kiếm hiệp Kim Dung hẳn sẽ mê mẩn nơi này lắm cho xem. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bởi khi ngắm cảnh vật lung linh mờ ảo nơi đây, bạn sẽ liên tưởng đến những trận chiến hào hùng hay những phân cảnh trùng phùng trên màn ảnh. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bên cạnh đó, Thiên Môn Sơn còn nổi tiếng với con đường trong suốt được gọi là Kea. Đây là con đường làm từ kính cường lực, ôm sát vào vách đá dựng đứng, đem lại cảm giác thích thú và hồi hộp cho du khách. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trải nghiệm cầu kính Kea được xem là một trong những điểm thu hút khách nhất tại vườn quốc gia Thiên Môn, Tương Gia Giới. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cùng xem thêm một số hình ảnh check-in tại Thiên Môn Sơn. Comunique Ngume Adiyula Alexandra Dea Carolinet Haliak Dea 61 Foovitsky. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel.